Chắc có lẽ là cũng không phải nói nhiều đến tiếng hát của cháu Đức Cảnh nữa, chỉ biết xin được thay lời cho chú rể của cô dâu cũng như hai bên gia đình, thay lời cho những người mẹ, người bà cảm ơn đến tiếng hát của cháu Đức Cảnh, cũng đã dành những tình cảm đặc biệt đến người mẹ thân thương, và cũng dành những lời ca tiếng hát đặc biệt chúc duyên hạnh phúc cho vâng Duy Thường và Thu Hường buổi trưa ngày hôm nay. Và ở phía khu vực bên trên sân khấu thì Mạnh Hùng có nghe thấy rất nhiều quý vị.